Hôm mà thừa nét hơn như này mà tôi bán 20, hôm nay tôi bán 20 là bán rẻ. Đây là có 10 quả thôi nhưng mà sơ lắm. Ngon nhỉ. Nát mà ta một ngày xưa ấy. Tao lấy tiền ra giá lạnh nè. Tối về ăn mới mát. Giờ nó tối cho chị. Chỗ này mày quá. Đây là có 10 quả. Tao ăn nó quá nó tạt sau nó chín còn đi bán nữa. Bán cái gì đấy? Đó. Con chưa có bà ơi, các cháu ơi, mua đưa đi bán rẻ nào, tôi không nhét không cả. Không được. Đây, là luôn. Sao để nó cái số hả? Cái mùa này nó đẹp. Quả này đây. Rất là nhiều quả nó về xuống. Cái món quà riêng không?
Đấy, mấy mẹ con đi chờ à? Vâng, vâng, vâng.